cực kỳ cảnh giác khi bạn gặp được con này nha. Nếu như bạn có gặp con này thì cứ bình thường thôi, và nhớ đừng bao giờ sờ vào nó nha. Nhìn con này nó rất là dễ thương, nhưng mà lông của nó rất là ngứa đó nha. Con này đẹp mà có lông độc đấy, nó không phải là thú cưng của bạn đâu Sờ một phát, bạn sẽ nhận ngay một phần quà. Ha ha, mà chúng nó đang nối đi ăn tiệc sinh nhật bạn nó đấy. Tháng này nhiều sinh nhật lắm, nhớ đừng chọc giận nó nha, nó bắn cho phát lông cắm đầy tay dáng chịu Nếu thích nó thì cũng nên giữ khoảng cách nhé, ha ha.